to Sangha out of compassion for the sake of this assembly and all living beings. Please turn the wonderful Dharma will to teach and guide us how to end birth and death, leave suffering and attain bliss, and quickly realize non-production. Cung thính đại đức tạng thính, vì thứ pháp hội cấp nhất thiết chúng sanh. Tịnh tuyên diệu pháp luân giao đạo ngã môn, như há liêu sanh thoát tư vi khổ đạt lạc, tập chứng vô sanh. Homage to the Blessed, Noble, and Perfectly Enlightened One. Namo Saranto Suche Doye Ela Hodi San Miao Samputo Xie. Namo Tadaktha Toya Daya La De Tamil Tambo Da Toa. The unsurpassed, profound, subtle, and wonderful Dharma in 100,000 million aeons is difficult to encounter. Now that I'm able to see and hear, I will receive and maintain it. I vow to fathom the thus come one's true and actual principles. Wu shang sheng she wei miao fa bai jian wan jie nan zao yu, wo jin jian wen de shou chi, yuan jie ru lai zhen shi yi. O Buddhas and Bodhisattvas, Venerable Wei Neng, Venerable YongHua, and all good advisors, Amitabha. Chư Phật Bồ Sát Liêu Chủ Sư Phụ Sang Rần, Ơ Quay Chư Giác Rần, Ơ Quay Sang Chư Sư A Di Đà Phật. Trước Bồ Tát kính thưa Lục Tổ Hòa Thượng Niên Hóa, quý thầy cô và quý vị thiện tri thức A Di Đà Phật. Today is the 10th already. My God, time flies. 10th of November. We are gathered at Wei Mountain Temple in Rosemead, California, to continue discussing the 6th Patriarch Sutra. We are presently on chapter 6, slide number 90. Okay, Sutra text. Good no advisors, now that you have made the 4 all-encompassing vows, I will transmit the markless precepts of the triple refuge. Shang Chư Sư, Jin Fa Sư Hong Yuan Le. Gân Yu Shang Chư Sư, Shou Wu Xiang Wei Y, San Wei Y Chiết. Chư thiện tri thức nay đã phát tứ hoàng thề nguyện rồi, ta là truyền với các ngươi vô tướng tam quy y giới. Commentary on slide number 91. He says that now that I just taught you how to make the 4 great vows, all-encompassing vows of the Bodhisattva path. Ngài nói rằng ta mới dạy quý vị cái cách, cái phương pháp của tu cái 4 hoàng thề nguyện của cái Bồ Tát đạo. Okay. Now, this refers to the fact that these 4 great vows, just a reminder, 4 tứ hoàng thề nguyện là gì? Chúng tôi xin được
the living beings are measureless. I vow to save them all. Chúng sanh vô biên thầy nguyện độ. Okay, we vow to save all sorts of living beings. Okay, until the end of time. Mình thề độ tất cả đủ loài chúng sanh cho tới tận thời gian luôn. Okay. Afflictions are endless. I vow to cut them off. Phiền não vô tận thề nguyện đoạn. Okay. What does it mean to end all the measureless affliction? The afflictions that we have are truly, truly endless. As you have a waking moment, then you have afflictions. Sự thật, cuộc sống của người mình sống là mình có cái phiền não. To live is to have afflictions. Okay? Fortunately, for some of us, we don't have as many afflictions as certain kinds of people. May chúng ta dân tu hành, especially the one who practice, who cultivate, who meditate, nhất là những cái người thiền, những cái người tu hành đó, invariably they have a lot fewer afflictions than the people who don't cultivate. Agree, disagree? That's a fact. Okay? Tu sẽ bớt phiền não. Cultivation is the process of getting rid of your afflictions. Tu là đoạn cái phiền não của mình. All right? So that's what it says. It says that the second great vow is, I know I have endless amounts of afflictions. I don't care what they are. I will vow to end them all. Thành ra mình nguyện rằng mình biết rằng cái phiền não mình vô tận vô biên, mình không cần biết nó là cái gì, mình sẽ đoạn nó hết tất cả. And we are able to do that eventually. Mình cuối cùng mình sẽ đoạn tất cả những cái phiền não đó. And how do you know you ended all your affliction, your inexhaustible afflictions? Làm sao quý vị biết là mình sẽ đoạn được tất cả cái vô tận cái phiền não? How do you know? How do you know? We don't know. There's some people who've been coming to the temple for 10 years, yes? And you still don't know how your affliction will be put to an end, would have ended. Bao nhiêu người đã tới đây chùa đã hơn 10 năm rồi mà vẫn không biết làm sao mà mình nhận thức là phiền não mình đã đoạn rồi. How do you know? Yes, sir. Orange. Certified at Buddhahood. You certified at Buddhahood. Excellent. That's right. The only time that you will be able to forever end your endless, your inexhaustible affliction is when you become a Buddha. Until then, we still have afflictions. Cho tới khi một cái vị thành Phật, trước khi thành Phật là một cái phiền não mình vô tận. It's nothing you can do about it. Nó tự động như vậy. Any problems? Isn't kind of depressing? Có vẻ chán đời dễ sợ. When I first heard of it, the first great vow, the second great vow, I said, wow, this is so depressing. So I'm condemned to being afflicted until the day I die. That's what it means. Đối với thầy có nghĩa là mình sẽ cuộc đời thầy cho tới khi mình tắt thở nó vô tận, cái phiền não nó vô tận luôn. No, that hasn't hit you yet. Yes, internet. What about Arhatship?
Arhats. When you become Arhat, have you ended your afflictions? Người A-la-hán đã đoạn cái phiền não chưa? Some people are shaking their heads. Có một số người lắc cái đầu. Have they ended their afflictions? No, they haven't ended their afflictions. What proof do you have they have not ended their afflictions? First of all, folks, those of you who are new, an Arhat is a Buddhist sage. He's incredible, has incredible wisdom. Những người mới tới đó, cái người tứ quả La Hán là một cái vị thánh nhân bên Phật giáo mình. Cái trí huệ ngài là không thể tưởng tượng được. Okay, he has really, really profound wisdom, the kind of wisdom mà we don't. Cái trí huệ người tứ quả La Hán dễ sợ, quý vị không thể đo lường được. Okay, and yet, so what happened is that for a lot of Buddhists, especially Hinayana Buddhists, the fourth stage Arhat is like unattainable. Thành đối với Nguyên Thủy đó, những người theo Nguyên Thủy đó, cái tứ quả La Hán là một cái quả vị nó lớn lao dễ sợ lắm. Okay, it's huge. I admit to you this. When I first started shaving my head, I said, if I reach fourth stage Arhatship, then I would see it as a crowning achievement of my life. Thành thầy thú thật với cái vị đó. Lúc mà thầy xuất gia đó, cạo đầu rồi, thầy nói là cái tứ quả La Hán là một cái quả vị nó lớn quá đi, mà mình đạt tứ quả La Hán là cuộc đời mình quá thành công. Okay, it's huge, especially in the Chinese literature, the traditional Buddhist scriptures. A fourth stage Arhat is incredibly wise. Nhất là những cái kinh điển Phật giáo người Tàu đó, mày thầy đọc á, cái tứ quả La Hán là nó lớn dễ sợ lắm. Okay, they highly revered, rất là người ta tôn sùng. Okay. Yeah. So, see, even but as typical of Mahayana people, even the boy is not impressed. Nhưng đối với Đại thừa chúng ta, tứ quả La Hán không có gì mình ghê gớm hết. Ngay thằng nhóc nó cũng giải nảy, nó cái gì đâu mà ghê gớm. The boy is saying, what's the big deal? What's the master is talking about? Okay? For us, the fourth stage Arhat is not a big of a deal. Đối với Đại thừa chúng ta, tứ quả La Hán không có gì ghê gớm. Because they still have endless afflictions. Tại vì họ còn vô lượng vô biên phiền não. What proof do you have? It's so insulting. You talk to the Hinayana people, say, how dare you? Mình nói mà người tiểu thừa nghe rồi giận dễ sợ lắm. Okay? Tại sao mà hỗn dữ vậy? Sao mà hỗn xược vậy? Okay? So what proof do you have that they have inexhaustible, they still have afflictions? Bằng cớ làm sao cái vị có gì chứng minh là họ vẫn còn phiền não như thường? Anyone? What proof do you have? Hey, Xinren, we're Xinren here. Let Xinren ask her friend, her teacher, her Thai teacher, Fra Samray, do fourth stage Arhats still have afflictions or not? Mình hỏi thử mấy cái người tứ quả La Hán thử còn phiền não là không? Anyone? What proof do you have? Bằng cớ ở đâu?
Yeah, I know, it's so boring. Why do you talk about other people's stuff? Mà nói chuyện bàn chuyện người ta thị phi làm gì? This is sort of like irrelevant topic. Yes, the internet people. Internet says maybe they are still attached to emptiness or their own nirvana. They are still attached to emptiness and open nirvana. Why is it an affliction? Nói là họ vẫn còn chấp vào cái không, còn chấp vào cái niết bàn. What proof do you have? Bằng cớ ở chỗ nào? I don't know about those Arhats that are attached to nirvana and emptiness. Thầy không biết những người tứ quả La Hán mà chấp vào cái niết bàn, chấp vào cái không. I just know of so many fourth stage Arhat who are so afflicted. That's my proof. Bằng cớ thầy là thầy biết, thầy quen rất nhiều tứ quả La Hán họ phiền não dễ sợ lắm. These people are so afflicted. And they're fourth stage Arhat. Mà họ đã tứ quả La Hán rồi. Okay? Yeah. They have, the fourth stage Arhat have an aversion. Người tứ quả La Hán đó, he's a Buddhist sage, mind you. Người tứ quả La Hán, he's worthy for us to revere, to honor, to venerate, to make offerings to. Người tứ quả La Hán là một người một cái bậc cái đấng cao thượng, có cái trí huệ xứng đáng để chúng ta tới cúng dường. No two ways about it. You see fourth stage Arhat, I highly recommend you make an offering that fourth stage Arhat. Quý vị khi mà gặp người tứ quả La Hán rồi đó, thì khuyên quý vị nên cúng dường. You make an offering fourth stage Arhat, you have incredible blessings. Cúng được cái người tứ quả La Hán là phước báo quý vị nó lớn không thể tưởng tượng được. To the point where in the Chinese tradition, theo cái truyền thống người Tàu, Chinese people, you remember Chinese tradition? You know, the Chinese tradition says they have this tradition of sponsoring a feast, a feast. Thì bên người Phật giáo, người Tàu đó có cái truyền thống đó, là chiết gì đó trai tăng, hả? Thiết trai tăng, cúng dường trai tăng, thiết trai tăng. So what happened is the rule of thumb the Chinese tell themselves. Cái người Tàu á, người ta có cái truyền thống là chuyên môn cúng dường trai tăng, thiết trai tăng, mà họ có cái truyền thống họ nói là when you set up a vegetarian feast, okay, in China, lúc bên Tàu, khi quý vị mà thiết trai tăng đó, make sure you get at least 1,000 monks and nuns. Mỗi lần á, một quý vị mà thỉnh tăng đi tới mà cúng ăn đồ ăn đó, thì quý vị thỉnh 1,000 người. You get 1,000 of them, okay? Then you guarantee to have one fourth stage Arhat in attendance. Thì họ nói rằng nếu như một quý vị mà mời được thỉnh được 1,000, hả? 1,000. The Vietnamese says 10,000. It's only because Vietnam, they don't have as many fourth stage Arhats as in China. Người Việt Nam nói là tại vì phải 10,000, nói là tại vì Việt Nam ít tứ quả La Hán. China, there's a lot more fourth stage Arhats, so you only need 1,000. Bên Tàu chỉ cần 1,000 người thôi. Vietnamese, maybe 10,000, 100,000, we don't know. Okay? So the point is that you invite 1,000 Arhats, 1,000 monks and nuns in China. You guaranteed to have one fourth stage Arhat in attendance. And nhắc lại, thiết trai tăng 1,000 người là chắc chắn có được một người tứ quả La Hán trong đó. For sure, guarantee. Oh, by the way, one commercial, you don't mind? In
honor, in keeping with the Chinese tradition, we also have the vegetarian offering as well. Okay, and if you get to 1,000 sanghas, then it costs a little bit more. Because we know you'll be getting 1 4th stage Arhat. And it's such a big deal because you make one offering. You make an offering to a 4th stage Arhat, okay? You are incredibly blessed, incredibly, you'll be very, very rich and successful and famous and have many husbands. And wives. Tại vì quý vị mà cúng được một cái vị tước quả La Hán rồi, quý vị chắc chắn sau này là phước báo vô lượng vô biên, giàu có này, danh vọng này, tiền tài này, của cải này, xe đỏ, xe đen này, với là chồng con đầy. Okay, so it's a huge deal. Okay, to the Buddhists, it's a huge deal. All right? Yes. Blue. How do we know when we're speaking or making an offering to a 4th stage Arhat? How do we recognize a 4th stage Arhat? How do you recognize a 4th stage Arhat? Làm sao mình nhận được tước quả La Hán? He's like so out of this world. Giống như là ở đây mà không có màng gì. He's not even attached to anything. Không có tham gì. He's not attached to food. Không tham ăn này. He's not attached to money. Không tham tiền này. He's not attached to churches. Không tham nhà thờ này. Okay, he's not attached to cameras. Không tham máy móc. Okay, he's not attached to anything whatsoever. He's so lofty, so detached from everything in this world. Người tu quả La Hán người là không mang cái gì hết đó, không có cái gì mà tham lam nữa. You tell me, you try to tell me on anything at all. I say, yeah, so what? That's how you can tell. Okay, and so you can tell. That's why for us monks we try to behave like 4th stage Arhat. We walk around. Okay, tại người xuất gia chúng tôi khi nào giả đò cái oai nghi của cái tứ quả La Hán, you know. Yes, Orange. I have 2 questions. The first is, how, if that's the case, how do 4th stage Arhats still have afflictions? And the second, what's the difference between a Arhat, 4th stage Arhat, a Bodhisattva, and a Buddha? I'm still stuck at 4th stage Arhat. He upgrades to Bodhisattva and then Buddhas. How unreasonable. He certainly has a lot of afflictions. So I haven't finished answering the first question yet, the prior question. How do you recognize a 4th stage Arhat? How do you make sure that you can see a 4th stage Arhat? I said, you see by this demeanor, okay? Or you can go to a Thai temple, all those Fra people are all 4th stage Arhats. I'm revealing a Thai secret, okay? You go to a Thai temple, you see a Fra something, a monk with a Fra, Phra, and so. That's most likely 90% of a 4th stage Arhat. Okay? Because the Thai system is very hard to bribe them. You don't get a Fra unless you deserve it. Thầy nói bên Thái Lan, hệ thống Thái Lan, cái chữ mà bắt đầu mấy ông sư mà có cái tên chữ Fra đó là mấy ông thường là tứ quả La Hán. Bên họ không hối lộ được đâu. You cannot bribe these Thai monks. They have their own hierarchy. They have their own police. They don't give out, the badges without frivolously. So anyway. That's one way. You go to a Thai temple and you see a Fra. Oh, can I make you an offering? That's what I did. I went to Fra Samray. Here's my tooth relic.
Thầy Khôn thầy gặp ông Fra Samri là thầy cúng dường ông ngay lập tức. And then he says, after I talked to Fra Samri, my friend in Ontario Buddhist temple, and after that he said, they have this traditional Thai, they have this kind of bundle of bamboo things, and they dip it into water and they bless you like that. Anyone had that? You should try that, young man. He give you blessings to practice and shave the head. So we talked to him for a while, and then we started leaving. So he started giving blessings to my disciples, and looked at me and said, "Can I give you some blessings?" Xong ông nhìn thầy, ông bắt đầu ông ban phước cho mấy đệ tử của thầy. Xong ông nhìn thầy nói là ông muốn tôi ban phước cho ông không? Thầy nói, I said, no, it's too wet. Thầy chê, thầy nói ướt quá. He laughed. Never mind. Because through the Mahayana spirit, we are not impressed with fourth stage Arhat. Lý do là không phải thầy chê ướt, mà tại vì đúng theo cái truyền thống, even though I'm low level, but I cannot let myself be impressed by fourth stage Arhat. I betray, I be. Anyway, never mind. I'm digressing. So how do you recognize them? You don't. You're not supposed to recognize them. Thì thứ nhất, cái câu trả lời cuối cùng là quý vị không nhận ra được đâu. Okay? Because what happened is a lot of monks like us. We pretend to be fourth stage Arhat by walking like them, by talking like them. And we're not fourth stage Arhat. And you cannot tell. Sự thật chúng tôi bắt chước mấy thứ gọi là hán giả đò. We walk and we smile. And that's why you cannot tell. Okay? And all right. So, what was your question again, Andres? If they have no attachments, how do they still have afflictions? They have no attachments to worldly things. They have no attachment whatsoever. Họ không tham cái gì hết á. Okay? They really are not, they have no attachments at all. And that's why they can sit in a mountain for years, decades, and they're perfectly happy. Họ không có cái chấp trước gì hết trong cái của thế gian này. Thầy có thể vào lên núi ở 10 năm, 20 năm, 30 năm, hoàn toàn không thiếu thốn. They don't miss the Getty Museum, they don't miss the phở, they don't miss Thai food, they don't miss beef stroganoff, they don't miss anything. Ở lên núi ở năm này có năm nọ, họ hoàn không có thiếu thốn gì hết. They miss nothing whatsoever. That's a proof that they're so free from desires. All right? But they still have attachments to what is called the Dharma. Nhưng điều họ còn chấp vào cái pháp. Okay? This is it is a Buddhist jargon, by the way. Đây là cái danh từ Phật học. They have a Dharma attachment or attachment to the Dharma. Cái danh từ Phật học mình, Đại thừa mình nói. This is Mahayana teaching. It says they are attached to the Dharma. Họ chấp vào cái pháp. Meaning what? This is what my late Chinese disciples taught me immediately. He says, the fourth stage Arhat, they are enlightened, but they have attachment to the Dharma. Mấy đệ tử Ngài Thanh Hóa dạy tại chuyện Ngài đầu tiên hết. So I asked him, what is attachment to the Dharma? He said, I don't know. That shows he's not a fourth stage Arhat. Nhưng mà trả lời này không được, là người này chưa phải là tứ quả La Hán.
What is for? This is attachment to Dharma, Mr. Beaumont. Are you listening? Yes, sir. Well, you feel like you can't give it up. You feel like you can't rid of the Dharma. You can't give it up. You can't what? You can't give the Dharma up. You have to keep practicing the Dharma. Why do you have to give up the Dharma? If you don't need it anymore, why are you attached to it? Okay. Lousy answer. I don't care. Yes. Well, I criticize you in return. I'm afflicted about your criticism of me. Yes, Orange. Well, the Buddha says that you shouldn't be attached to any dharma or attached to no dharma. So I guess at a certain point you kind of have to give up the attachment to the lessons itself and just kind of let them take care of themselves. Okay, to give you, all of you, an idea what the state of fourth stage Arhat. Okay, let's try this first. Okay, for the sake of clarity for everyone, tất cả mọi người, including Sabina. Okay, hello, princess. Hey, boy. Sabina, what are you attached to? What do you like? Can you give Sabina right there next to that's my Mayan princess? My pets. My pets. She's attached to her pets. Excellent. Okay. Anyone would like to talk about their particular attachment? What are you attached to? Cô này. Baby, she says. Not husband, just baby. But it doesn't. Does that include husband too? No. Okay, baby. Người thì chấp là mấy cái con chó của mình, người thì chấp là con của mình. Anyone else? Absolutely something you cannot give up. Mình không thể nào bỏ được cái này. Open your heart, please. I'm pretty attached to green tea right now. Green tea right now. Still haven't figured it out yet. You should be attached to love. My love. Gentlemen, okay, this is Mahayana. We need to be honest with our heart. Not funny. Never mind. Yes. Blue. I know you say it's the opposite of freedom, Master, but I'm very attached to my wife. Attached to my life. My wife. My beautiful, lovely wife. Just like a man of my heart. tôi rất chấp vợ tôi. And this is when you reach over and you hold your girlfriend's hands. Lúc này mình cầm mình bóp tay bồ của mình. Okay? Perfectly innocent. Okay. The point being that each one of us certainly have something that we cannot give up. We're not willing to give up. Bằng chứng thầy nói là tất cả mọi người chúng ta đều có một cái gì mà không sẵn sàng vứt bỏ. Am I correct? Yes or no? There's definitely something here that no, I cannot let go of that. Okay? Cái người thế gian mình, người phàm phu mình, trong tâm mình có một cái mình không thể nào bỏ được. A fourth stage Arhat, it has zero in here, he cannot let go. Cái người tứ quả La Hán, trong tâm họ không có cái gì mà họ chấp được hết. Zero. Hoàn toàn không có gì. Okay? Yes, Blue. I have a very difficult time letting go of not video games.
We don't believe him, right? Of the feeling of when I cross my legs in full lotus. I'm very attached to being able to sit full lotus and enter samadhi. That bliss you experience? Yes, the blissful experience. Okay. Ông này ông nói là lúc mà tôi nhập định, cái lạc của cái định nó rất là sướng. That is true. This is one of the very, this is one that is a nature, the nature of the Arhat's attachment, by the way. Đây là, this is the flip side of the Arhat's attachment that they don't see. Cái người tứ quả La Hán đó, họ chấp vào cái này, cái thiền lạc của cái định đó, họ chấp vào cái đó, mà họ không biết. They're not aware of that. Here's what happens. Excuse me. Let me clarify for you so that it's very clear. Okay. First of all, for you to let go of all attachment in this world, that's virtually impossible, right? Thứ nhất, mình phải công nhận rằng mình bỏ hết tất cả chấp trước trong cuộc đời này, nó không thể nào có được. Agree, disagree? Yes? It's so difficult for us. We have something deep in our heart that we cannot let go. Mình chắc chắn ở trong tâm mình có cái mình bỏ không được. Okay? Yes or no? For Master YongHua disciple, cái người mà như gì đệ tử Ngài Tiến Hóa đó, là gì ha? Wake her up, hit her, tát ngay đây, cu lét ngay đây, ngáy. Cái mà cô bỏ được là gì? I'm asking her, what is that you cannot let go? Cái mà bỏ được là cái gì? She's chiêu chao. Người chiêu châu mà. Đúng không? Có đúng không? She's always on my case about my wasting money. Cái cô chuyên môn mắng thầy á, là ông thầy là phí tiền. Meaning she's very attached to money. Có nghĩa là cái người này rất chấp về tiền. Agree, disagree? What happened to Xiển Thung? Cái cô hiền thông đó rồi. I have a disciple who's always on my case and everyone else in the temple's case about wasting water, wasting electricity, wasting garbage. Okay? That's an attachment right there. Agree? Đúng không? Mình, cái cô hiền thông chuyên môn nói là đừng có phí tiền, đừng có phí nước, đừng có phí điện, đừng có phí ga, đừng có phí đồ rác. Trời ơi, rõ ràng chứng minh là cái người này chấp trước dễ sợ lắm. Right? So, my point being that it is so difficult for us. It's hard to admit it, but it's very difficult for us to let go. Okay? I would tell you, from speaking from a man, theo nói cái gì? Nói về phương diện người đàn ông, we are very attached to people we love. Shut up. Okay. Đàn ông chúng tôi đó, đa tình, I mean not đa tình. Okay, so the fourth stage Arhat, he has zero. He can let go of everything. Cái người tứ quả La Hán bỏ hết tất cả. He can let go his mother, bỏ mẹ được. He can let go his wife, bỏ vợ được. Let go his son, bỏ con được. Let go of money, bỏ tiền được. Anything, because he can let go of everything. He has no attachment to anything in this world. Bất cứ cái gì trong cái thế gian này, họ không chấp trước gì hết. That is a fact. Okay? Nothing at all. Không tham cái gì hết. And because of that, vì như vậy, what happens? He's in a state of samadhi, okay, that feels so blissful. Vì không có chấp trước, vì vậy
đang ở trong cái thiền định, thành ra nó rất là an lạc. He's very attached to that blissful feeling right there that Blue just mentioned. Okay? Thành ra cái ông này mới nói xong đó, cái thiền lạc nó rất, ông chấp vào cái thiền lạc, tại cái thiền lạc nó sướng vậy sợ. It is so blissful. It is, by the way, that bliss do you experience when you meditate, you enter samadhi, as you get higher and higher, it gets better and better than sexual pleasure, by the way. Cái thiền định đó, khi thiền lạc đó, khi mà quý vị càng cao đó, thì cái lạc của cái thiền định đó nó còn sướng hơn là những cái sự khoái lạc thế gian này. All sensual pleasures in this world pale in comparison to the fourth stage Arhat bliss. It's no comparison. Cái lạc của người tứ của A-la-hán nó sướng dễ sợ lắm. Incredibly wonderful. That's why they realize that they feel that good because they have no attachment to worldly things. Họ biết rằng họ lý do mà họ có cái thiền lạc, họ sướng như vậy tại vì họ không có bất cứ chấp trước về cái gì trên thế gian. Zero attachment to anything at all. That's why it feels so blissful. Vì vậy mới rất là khoái lạc. Okay? So what happened? And he said, then why bother doing anything? Thì làm gì bây giờ? Because if I say I am a fourth stage Arhat and like Cảnh here, she says I need to go to the temple. Nó là như cô Cảnh, nó nói bữa này mình phải tới chùa. Người tứ quả nói tới chùa làm gì? Mình chấp tới chùa. If you go to the temple, that means you are attached to going to the temple. They don't have that attachment. Họ không thèm tới chùa luôn nữa, tại vì họ không có cái chấp trước vào tới chùa nữa. Right? He's free. She's free. Họ hoàn toàn tự do. No attachment to children. Không có chấp vào con. No attachment to your wife. Không chấp vào vợ. It feels, I'm sorry to say, wonderful. So, imperceptibly, they reject everything in this world. I said, I don't want any of this. Vì như vậy, trong cái thâm tâm của họ bác bỏ tất cả những cái gì trong thế gian này. Everything. Tất cả. You see where I'm going? Quý vị thấy thầy sắp ý thầy nói tới đâu chưa? Where I'm leading you. He's rejecting everything in this world. Họ bác bỏ hết tất cả gì trong thế gian này. Then what happens? They are useless. Vô dụng. They're not willing to do anything for you, for me. Họ không muốn làm gì cho quý vị. Họ sẵn sàng không muốn làm gì cho chúng ta hết đó. They're absolutely useless to the world. Hoàn toàn đối với thế gian này, họ không có lời, không có làm lời gì cho ai được hết đó. Can you see that? Because they said, if I benefit you, then I'm attached to benefiting you. Tại vì nếu mà tôi làm lợi cho cái người này ấy, thì tôi đang chấp vào muốn làm lợi cho người ta. Thì đó là một cái chấp trước. That is an attachment. They said, nope, I don't want that attachment. So they're not willing to save their own children. Không muốn giúp con mình. Because they said, I'm not attached to my children. Why do we need to save them? Mình đâu muốn chấp vào con mình thì mình cứu nó làm cái gì?
I'm not attached to my husband. Why do I need to save him? Tôi không chấp vào chồng tôi. Tại sao tôi cứu chồng tôi làm cái gì? All right? And that's why for us Buddhists, okay, we know we frown upon that. Thì đối với người Đại thừa chúng ta, in Mahayana Buddhism, we frown upon that because we find them to be useless. They only are happy by themselves. They're absolutely useless to the world, to us. Thành đối với Đại thừa chúng ta, là cái đó là cái mà mình bác bỏ, mình không có chấp nhận. Là tại vì những người như vậy, họ chỉ tư lời thôi, họ không làm lời gì được cho ai hết. Okay? Let's face it. We came to this world because we owe our parents. Khi phải nhớ rằng mình tới đây, this body here is given to us by our parents. Cái thân này là do cha mà mình cho. Agree, disagree. You may not like your parents. Mình chưa chắc mình thương cha, không cần thương cha mẹ. But you must admit that we have this body because we owe our parents. Sự thật là quý vị có không thương cha mẹ gì nữa nhưng đều phải công nhận là cái thân này do cha mẹ mình cho. They gave us a favor, did us a favor. Họ ban ơn cho chúng ta. Green, yes. Isn't it the other way around? We owe our parents because we have the body. Not we have the body because we owe our parents. Yeah, that's what I mean. Thank you. Okay. Yes, internet. Wouldn't that mean that the fourth stage Arhats would walk around disinterested in everything? No, the fourth stage Arhat is not interested in anything whatsoever. He says, this is all empty. Doesn't mean anything. You're empty, I'm empty. Camera is empty, money is empty, food is empty, everything is empty. Nothing is real. Okay? Người tự gọi là Hán có cái trí huệ. Tiền là không, nhà là không, vợ là không, con là không, quả ngân là không. Thành ra không có chấp gì hết. Yes, Sabina. Just a minute. Let's give the Mayan princess. I treat royalties first. I give priority to royalties. Yes, Red. Doesn't that mean that everything around us, everyone around us is fake? It's empty. The word is not fake. It's empty. It's false. Okay? It's empty because it's not real. It's what we're seeing is not real. What you're seeing is like an illusion in a dream. Okay? If you have wisdom, you see that everything you see is actually not real. It's changing. It's disintegrating gradually and be returning to emptiness. Okay? Everything is returning on its way back to emptiness. This is a matter of time. Okay? And that's what the Arhat calls emptiness. He says, yes, this is now a microphone, but eventually this will return to dust. It's a matter of time. Okay? Your body will eventually disintegrate. Your pet will also disintegrate. So therefore, attaching to a pet is lack of wisdom. Sorry. You got that? So that's what is the concept of emptiness. A fourth stage Arhat realizes that. That's why he has wisdom. We don't realize that's why. We don't realize it, that's why we have no wisdom. Cái người tứ quả La Hán không chấp vào cái nhà cửa, tiền bạc, xe cộ, tại họ biết là tất cả những cái đó nó chung quy nó sẽ từ từ nó tiêu hủy và từ từ nó trở về lại không, nó thành cát bụi hết. Thành ra họ không cần chấp vậy đó, vấn đề thời gian thôi. Okay? Cái thân mình cuối cùng nó cũng phải hủy hoại. Okay? We aging, more wrinkles, more lines up here, less hair. Okay? More wrinkles here. Okay? And eventually, it's you look like Richard, very baggy over here. Yeah. Yes, Orange. Sorry to keep you waiting. So is that the difference between a Arhat and a Bodhisattva? Is that the Bodhisattva will help the people of the world?
Thank you for asking. So the point here is that the fourth stage Arhat, and Arhat, as in short, is that a person who has what is called transcendental wisdom. He's not attached to things in the world to the extreme. To the point where he says, no, I am not interested in laptops, I'm not interested in iPhone, I'm not interested in anything because they're all empty anyway. That's called wisdom. We are confused because we look at everything as important, everything is real to us. Tại người tứ gọi La Hán á, thấy được cái không của mọi vạn vật, thành ra không chấp cái gì hết đó. Ngược lại, người phàm phu chúng ta có nhiều chấp trước quá thì mới gọi là không có trí huệ, thiếu trí huệ. So far so good. That's a very clear distinction. Okay, but to the Mahayana Buddhists, đối với Đại thừa mình, okay, we practice Buddhism in order to benefit others, not to benefit ourselves. Cái Đại thừa chúng ta đó, cái chủ trương là mình tu để mình làm lợi cho chúng sanh, chứ không phải làm lợi cho mình. We are not seeking to enjoy the bliss from samadhi. Chúng tôi tu đó, unlike Blue. Blue meditate because he enjoys the bliss from samadhi, from getting into concentration, from meditation. Người phàm phu đó, người ta thiền, người ta thích cái khoái lạc đó. Okay, if you attach that bliss from samadhi, you'll be attached, you'll be stuck at that samadhi level. Be careful. Enjoy it while it comes, just like when your wife serves you something good to eat. Enjoy it. Or you go to Del Taco and eat all those wonderful tacos. Okay. Enjoy it while you're there, but as soon as you're done, walk away. Okay. Same thing, when you meditate, enjoy the bliss from the samadhi, but don't ask for it every single time. Okay? Then thành ra phải hiểu cái chuyện đó. Lúc mình hưởng thụ được cái hưởng thụ. When it's time for us to enjoy ourselves, by all means enjoy yourself. Okay? Lúc mình hưởng thụ được cái hưởng thụ. That's a Mahayana Buddhism. Yes. Orange. Red. Dạ thầy, vậy nếu mình đắc giác ngộ là mình phải từ bi hơn phải không thầy? Yes, I'm coming to that. So the distinction is that for us in Mahayana, we want to be able to benefit a lot of people, as many people as possible. Remember the great vows that we vow to save all living beings. That's the first vow we make. Okay. Nhớ là cái lời hoàng thệ nguyện mình đầu tiên mình làm là mình cứu vô lượng chúng sanh. Vì vậy tất cả everything we do is ultimately to benefit countless living beings. Nên tất cả mọi chuyện chúng ta làm trong việc này là để làm lợi cho vô lượng vô biên chúng sanh. Is it clear? That's our vow right there. We want to do that. Okay, so that means to develop the ability to eventually do that. Thành chúng ta phải học cái phương pháp cách để mà làm, để có thể làm lợi cho chúng sanh. That's vow number 3. Phả mẫn vũ liang, sư, yuan xuế. You learn the countless Dharma doors so that you can benefit living beings. That's vow number 3 of the Bodhisattva path. Okay, meaning you learn how to cook, you learn how to build houses, you learn how to sew, you learn how to play the violin. Okay, if it's to benefit living beings, by all means learn. Okay, thành mình tập nấu ăn này, mình tập xây nhà này, mình tập lái xe này, mình tập đánh đàn này, là để mình có cái tri kiến để mình giúp chúng sanh. So far so good? Yes. Orange. So you say that you shouldn't really try to get involved in other people's karma because that's considered meddling, and you take on their karma and it can come and hurt you, right? So how does a bodhisattva, do that? And are they meddling? Is that considered meddling if they do that? Yes, they choose to meddle.
But they're bodhisattvas, we're not. When you're not a bodhisattva, do not meddle. When you're a bodhisattva, meddle as much as you want. That's when we wishy-washy. The Buddha says, don't meddle, and then meddle. Thành cái đại thừa mình đó, bà phải dễ sợ. Lúc thì nói đừng có can thiệp chuyện đời, xong nói can thiệp đi em. We can't make up our minds. It's called middle way. Thành ra mình quyết định không được, mình lúc mình muốn mình không biết lúc nào hết. Mới gọi là trung đạo. So far so good. Okay, so we talked about the fourth stage Arhat, the Arhat who has real wisdom because he has no attachments, but that's self-serving. So for us Mahayana people, we said that's we frown upon that. So if you only can benefit yourself, then you're no good to society. It's not good enough for us. Okay, you need to benefit society as a goal in life. Đối với đại thừa chúng ta, người tứ quả La Hán chỉ là gọi là tư lợi thôi đấy. Thì cái đó là cái chuyện mà nó không đủ tiêu chuẩn, không xứng đáng cho mọi người tu pháp đại thừa chúng ta. Okay? Yes. Is it ready? Blue. My question is, in order to go beyond the fourth stage Arhat, you have to first understand how to drop all the attachment, right? Before you go beyond that, you have to go through that step of the fourth stage Arhat. Right, precisely. Very good. So what happens is that it's a gradation, it's phases. First, we go from having a lot of attachment, thành cái quá trình là như vậy. This is a journey we all have to go through. All of us. Yes, all of you, I mean. Okay? And I nói tất cả mọi người như vậy. Okay? We start with countless attachment. Mình bắt đầu là vô lượng vô biên. Chấp trước. Countless affliction. Vô lượng vô biên phiền não. So far so good. And when we meditate, mình tu, mình thiền, okay, and we learn to the point where you have no attachment. Mình tới tu đến độ mình có thể không có chấp trước gì hết. So far so good. Then you taught, okay, to engage, and then learn to deal with afflictions again. Okay. Rồi sau này thì quý vị tới cái tứ quả La Hán là không còn chấp trước gì hết nữa, rồi quý vị sẽ được dạy là dấn thân vào cuộc đời để mà đối phó với những cái phiền não của mình khi mà dấn thân. Okay, so the proof again is that the fourth stage Arhat, they find by themselves, but as soon as they interact with people, they are flickering like crazy. Tại nên người tứ quả La Hán để ở một mình đó, họ không có phiền não gì hết, mà lúc mà đụng chạm với người khác là phiền não vô lượng vô biên. Why do you waste water? Why do you waste gas? Why do you waste? You're so wasteful. Phí dễ sợ lắm, phí. By themselves they're so happy. Oh, I'm so happy. As soon as they see my face, they get afflicted. So far, so good. So the next phase is that they learn to recognize their afflictions caused from others. Cái đoạn người sau tứ quả La Hán là nhìn thấy cái phiền não mà tạo ra do người khác tạo ra nên mình. Okay? And you learn to embrace it. Chấp nhận chuyện đó. Okay? That's how you become enlightened. Okay? Và đó thì mới giác ngộ được. Great enlightenment. So far so good. You have the recipe. Có cái phương pháp. It's not talk. That all the bodhisattvas go through this process. Tất cả Bồ Tát đã qua những cái giai đoạn như vậy hết.
It's a proven technology that's been around since beginningless time. Cái phương pháp này nó có hiệu quả, nó từ vô thỉ rồi. So many people graduated from this process already. Vô lượng vô biên người đã từng thành tựu cái pháp này rồi. And so can you. Tất cả mọi người. In fact, all of you today, including Billy, will someday graduate. Và sự thật ngày hôm nay, tất cả mọi người có mặt ngày hôm nay đó, ngay cái ông Billy đó cũng sẽ thành tựu được pháp này. All of us. Okay? Even though you're non-Buddhist, mặc dù quý vị không phải Phật tử, we will also graduate. Quý vị cũng sẽ ra bằng luôn nữa. You can't help it. Questions? Okay, and that's the fourth vow. The fourth vow is that you become a Bodhisattva, you can be able to help a lot of living beings, and that's when you help enough living beings, that's when you reach the final goal, is to become a Buddha. Yes, that's the highest achievement you can ever make. Cuối cùng là khi mà cái vị tu Bồ Tát đạo này, cái tối cao nhất, cái mục tiêu tối cao nhất là cái vị sẽ đạt được cái Phật quả. Tại cái đó là không, là vô thượng, không có gì hay hơn, không có gì cao hơn cái đó cả. Yes, Orange. So now can you explain the difference between Bodhisattva and Buddha? The difference between Bodhisattva and Buddha, the difference between Bodhisattva and Buddha is that the Buddha is a final destination. Okay? He has no more flaws. He has no more afflictions. Bodhisattva still have a lot of afflictions. Okay? Bồ Tát đó, khác biệt giữa Bồ Tát với Phật, Bồ Tát vẫn còn phiền não dễ sợ lắm. This is contrary to the Chinese Buddhists. The Chinese tell themselves, fourth sage, this is a sage. They are extraordinary. Bodhisattva is out of this world. For us American Buddhists, Bodhisattva is so afflicted. Cái tàu thì nói tứ quả La Hán là vì cái vẫn đứng thiêng liêng, mình phải tôn sùng dễ sợ. Bồ Tát thôi khỏi nói đâu, Bồ Tát là quá trời đi. Phật giáo xứ Mỹ này, Bồ Tát với tứ quả La Hán là phiền não đầy đầu ấy. Questions? Okay, so now going back to slide 91, trở về tấm 91. He taught us to make these four vows are the guidelines, okay, the roadmap for evolving a real reincarnation. Thì cái tứ hoàng thệ nguyện này là cái địa đồ để quý vị có thể luân hồi trong cái cõi này được. You have to make those four great vows, then you have a roadmap to guide you as you evolve in this real reincarnation. Thành quý làm cái tứ hoàng thệ nguyện này đó là quý vị có cái bản đồ để quý vị được lúc mà luân hồi trong đi trong vòng luân hồi này có cái phương hướng rồi. You have a direct sense of direction now. Is that clear? All right. And then the Patriarch, the sixth Patriarch says, the great monk says, now I will transmit to you the Markless Precepts, the triple refuge. Nào này rồi sau ngài mới nói là bây giờ tôi truyền cái vô tướng của cái giới tà quy y. Okay. When he says we're transmitting here, when you transmit something here for the Buddhists, unlike the non-Buddhist practices, okay, cái Phật giáo mà nó khác
cái pháp ngoại đạo, không phải Phật giáo ở chỗ đó. When we transmit something, we actually are conferring, transmitting, we are giving away the substance. Okay? A substance. Okay? Khi mà nói truyền đó là mình đang ban một cái thể. Okay? The process is to transmit something of a substance. Thành ra mình ban một cái thể. It's a gift. Đây là ban ơn. Okay? Any questions about this? It's a very, very solemn process. Very important process. Đối với Phật giáo mình cái truyền này, cái ban này là nó rất quan trọng. Because it's sort of like how do you text? What do you do to the cattle when you? Huh? Yeah, you brand the cattle more or less. Yeah, no. You actually, it's like branding. No? Do they hurt? I don't think cattle. Really? Okay, that's not branding. Yeah. But actually, I'm kidding. I'm joking with you. So when the refugees that when you transmit the refuge, okay, that actually there is a bestowing of a refuge substance, as you will. Thành ra thiệt sự là khi mà cái pháp quy đó, ban cái truyền quy đó là ban một cái thể Phật giáo. Okay, it's a Buddhist substance, by the way, that you get. Okay, all these refuge ceremonies actually is conferring a substance on the recipients. Là tất cả những cái pháp quy đó là ban một cái giới thể, một cái thể cho cái người thọ cái quy. So far so good. Okay, it's a Buddhist substance, cái đó là cái thể của Phật giáo mình. You can call it Catholic substance, it doesn't matter. It's some sort of substance. Gọi cái gì cũng được. Thì ra cái pháp là cho mình cái thể. It's a gift. If you will, it's like a dowry. It's an endowment. Okay? Giống như là ban một cái gì đó. Okay, it becomes a treasure for you. Lifetime after lifetime until you renounce it. Cái thể này đó là quý vị giữ đời kiếp cho tới khi mà quý vị bỏ nó thôi. You can reject it anytime you want. Okay? Quý vị không thích, quý vị bỏ nó không sao hết. When you let go, you reject it, fine, it's gone. That's all it takes. Okay? You don't like it, say, I don't feel like being Buddhist anymore, and then you lose the substance. Okay? Quý vị không muốn làm Phật tử nữa, là quý vị mất cái thể đó. It's okay. So far, so good. And the Markless precept, cái vô tướng giới này, it refers to all the precepts marks with marks and without marks. Cái vô tướng giới này là nó có đủ thứ tướng của cái giới ở trong. And you take refuge with the triple jewel, the Buddha, the Dharma, and the Sangha. Tam quy y là quy y giới, quy y Phật, quy y Pháp, quy y Tăng. So far, so good? Okay. 92. Sutra text. Good knowing advisors, take refuge with the awakened, the honored, the doubly complete. Take refuge with the proper, the honored that is apart from desire. Take refuge with the pure, the honored among the multitudes. Shan chư sư, Wei yi Jue, Liang Zu Zun, Wei yi Chen, Li Yu Zun, Wei yi Jing, Zhong,
trung tuân. Chư thiện tri thức phải quy y giác, lượng túc tôn, quy y chánh, ly dục tôn, quy y tịnh, chúng trung tôn. Okay, commentary. Then you take refuge with the triple jewel. You take refuge in quy tam bảo. The first jewel is the Buddha jewel. Second jewel is the Dharma jewel. The third jewel is the Sangha jewel. Cái tam bảo là Phật, Pháp và Tăng. What is this Buddha jewel? Phật bảo là gì? This Buddha here is already awakened. He has no more delusions, no more ignorance. Phật là đã cảnh thức rồi, đã thức dậy rồi, thành không còn cái mê muội, không còn những cái vô minh nữa. So far so good. The Bodhisattvas still have ignorance. Người Bồ Tát vẫn còn vô minh. Ignorance is a form of very, very refined confusion. Cái vô minh là một cái loại mê muội mà rất là vi tế. Okay, so refined that even the Bodhisattvas cannot see them at all themselves. Nó vi tế quá, thành ngay Bồ Tát cũng thấy không được nữa luôn. Only the Buddhas can see them. Phật mới thấy được. Or the higher level Bodhisattva can see them. Hoặc là những Bồ Tát địa vị cao hơn mới có thể thấy được thôi. So far so good. You see, if I notice a lot of you are fascinated by the boy that crawls around like that, and if you really are fourth stage Arhat, you would not even be impressed. Yeah, it's empty anyway, no matter how cute he is. All right. So the Buddha is already awakened. He has no more confusion, no more ignorance. Phật là không còn vô minh, không còn mê hoặc nữa. He's honored, được tôn sùng. He's throughout this universe. He's the most honored one. Trong cái vũ trụ này, Phật là cái người mà được tôn kính nhất trong thế gian này. He's more honored than the emperors and the presidents, được tôn trọng hơn, tôn kính hơn là những hoàng đế hoặc là tổng thống. Okay? He's the most honored. He's the highest level of honor bestowed to any living being in this universe. Cái tôn sùng này nó cao nhất, được cái địa vị cao nhất trong tất cả những trong cái vũ trụ, tất cả chúng sanh trong vũ trụ này. Nothing higher, nothing more honored than a Buddha. Okay? And doubly complete, but he's also has complete in two things. One is complete in viên mãn, hai cái gì nó viên mãn. What is complete with? Merit and virtue? No. You have the internet. What are you doing? Just look it up. You should have a dictionary. Buddhist dictionary says the Yang Zu Zun. Yeah? What is it? No, there's a question. There's a question? Okay. Shoot away. What is the difference between proper and pure? I'll come to that. Okay. So what is doubly complete? He's complete in blessings and virtues right here in the slide. What are you blind or something? Okay? He's replete with both blessings and virtues. Ngài
Ngài đầy đủ về cái phước và cái đức. Meaning what? Nghĩa là sao? Blessings. What does it mean he's replete with blessings? Phước nghĩa là sao? It's no blessings that he does not have. Không có phước gì mà ông không có hết đó. Okay? He needs money, money comes. He needs food, food comes. Cần tiền, tiền nó tới. Cần đồ ăn nó tới. Alright? He lacks nothing. Không thiếu một cái gì hết. And that's why he craves for nothing. Thành không tham cái gì hết vì vậy. He has everything already. Why would he need anything else? Why would he crave for something else? Đã có đầy đủ hết rồi. Tiền bao nhiêu cũng đủ hết quả ngân. Còn tham tiền làm cái gì nữa? Đúng không? Mình tiền giàu quá nhiều rồi. Mình có tiền đưa thêm cũng chừng nữa thôi à. You have so much money. They give you more money. Big deal. So far so good? That's blessings. And what about virtue? Đức là sao? Where do blessings come from? Phước từ đâu tới à? Andres. Where do blessings come from? Doing good things. Doing good things. Mm-hmm. Right. Doing meritorious things. That's a Buddhist term. Làm công, lập công. You do things to benefit others. Và làm những cái để làm lợi cho người khác. Is that clear? You create blessings by benefiting others. Mình tạo phước bằng cách giúp người khác. So far so good. Very simple concept. This fundamental concept. When you benefit others, you're creating blessings for yourself. Mình làm lợi cho người ta thì mình đang tạo phước, tự tạo phước cho mình. So far so good. So what about making money? Làm tiền thì sao? Are we creating blessings? Mình làm tiền, làm giàu, có làm phước không? What? If you make a lot of money and give it to Wei Mountain Temple, then That's not making money. You're losing money. a good investment. Làm tiền xong rồi cúng cho thầy. Thầy nói cúng cho thầy là lỗ tiền đâu. Yes, Blue. There's clean money and there's dirty money. So you can make money doing good deeds and you can make money doing bad deeds. Okay. Making the money isn't necessarily the blessing. It may just be the result of a cause. My question is he making money, creating blessings? Give me a straight answer, yes or no? No. Right. Making money is collecting blessings. It's not creating blessings. Okay? Làm tiền, làm giàu là mình đang xài cái phước của mình. You using up your blessings. Orange. What if you make money to do something good with it? What if you make money to do something good like what? Let's be specific. Donate to Wei Mountain Temple. When you make money, you using up your blessings. Cái vị làm tiền, làm giàu là cái vị đang xài phước của mình.
and then you donate money to charity, donate money to churches, you donate money to help orphans and widows, and you make to libraries, to museums and so forth. Vì lấy tiền ra cho làm bố thí, để mà cúng dường, cho xây nhà, xây trường học, xây cầu cống. Okay, thì cái đó là you benefiting others. Okay, including you donate money to the churches and Triple Jewel, hoặc là cúng dường cho nhà thờ, hoặc là cho Tam Bảo. Okay, all those are creating, are helping, is for the sake of helping others. And tất cả những cái việc đó để giúp người khác. Agree? So whatever you use your money, okay, to donate to, that can generate the greatest good from that money, okay, that's how you can maximize your blessings. Thành ra cái cách mà quý vị mà tạo phước mà tốt nhất, mà nhiều nhất là bằng cách dùng cái tiền đó mà mình bố thí, làm những chuyện mà làm lợi càng lớn lao chừng nào thì cái phước quý vị càng lớn chừng đấy. I repeat, the more benefits you create with your assets, the more blessings you get. Is that clear? You don't have to be Buddhist. You can help anything. Okay? Thành ra không phải là phải cúng cho nhà thờ, chùa này nọ, mà chỉ cần làm cái gì mà có lợi cho tất cả nhiều hơn thì cái vị phước nhiều hơn. So yes, on one side you are collecting, you are using up your blessing by making money. Thì một cách đó là một bên đó là mình làm giàu thì mình đang xài cái phước của mình. And then you replenish your blessings by using that money. Thì quý vị dùng cái tiền đó để mà bồi đắp lại cái phước báu của mình. And this is what worldly people don't understand. Đây là cái mà cái người thế gian không biết chuyện này. The worldly people says success is when I am become rich and famous. Tại người thế gian á, người ta nói là mình thành công là có nghĩa mình có tiền và có danh vọng. Okay? And then they forget the next step is to replenish your blessings. Otherwise you become poor. It's just like you keep on using up your savings. Pretty soon you have no money left, no savings left. Giống như cái vị bỏ tiền trong cái nhà băng đó, cô Quả Ngân có tiền trong nhà băng, biết bao nhiêu tiền trong nhà băng, cứ xài, đem ra tiền xài, mua xe này, mua nhà này, trồng cây này, đi tàu này, mua đồ ăn nha, ăn uống đầy đủ no nê này, thì cái đó càng ngày tiền nó càng hết, mà càng hết lúc đó là không còn phước nữa, là nghèo. Okay, so what happens? Rich people, how many rich people realize that, understand that their riches come from the blessings? Bao nhiêu người giàu có mà hiểu được rằng cái giàu họ có tiền đó tại vì cái phước của họ. And they forget the next step is that they need to replenish the blessings. Và nếu họ quên rằng người giàu, quên rằng họ không được dạy rằng phải bồi đắp lại cái phước của mình, không thôi là chết đấy em. You don't replenish your blessings, you'll be in big trouble. Big trouble. Cái vị sẽ khổ dễ sợ lắm. You suffer, you'll be miserable. Yes, Orange. So would you say that the richest people in the world, like the billionaires like Bill Gates and Jeff Bezos, did you say they have a lot of blessings? Yes. But they're using up their blessings. And that's why they revolve in the wheel. They make a lot of blessings, and then they use it up, and they fall. Okay, eventually they build up more blessings, and they fall again. So it's endless cycles, ups and downs of life. Okay, thành người giàu rồi trong tương lai sẽ trở ra nghèo rồi tạo phước từ từ nó giàu lại xong rồi quên rồi xài hết phước rồi nghèo lại, thành ra luân hồi hoàn vì vậy. That's why they revolve endlessly in a wheel reincarnation. They're so used to it, quen rồi.
Orange. Master, so if we earn money and we use it to help our family, does that count towards helping others? Does using your money to help your family count as creating blessings? What does your family do? Have you heard of Bonnie and Clyde? And I didn't see that movie. you didn't see that movie. I'm sorry. Okay. Making money to help your family, is that creating blessings? Mình làm tiền để mà giúp gia đình mình. It depends. The quick answer is depends. Tùy. Okay. The bottom line is that whatever money you put into that pot, and that pot generate more good, then it's blessings for you. So for sure, you use the money to help your family, then you have credit with your family members. Okay. The question is it enough? For example, you have credit with your son who's a drug addict. Okay, is that good enough for you? You decide for yourself. Thành ra câu trả lời mình lấy tiền mình giúp cho gia đình mình, cái đó là có lợi là không có lợi. Thành nó là tùy cái gia đình quý vị làm cái gì. Nếu mà gia đình quý vị mà chẳng hạn con mình xài thuốc phiện, xì ke, bao nhiêu tiền nó cũng đốt hết thì chả có lợi gì hết. Thành chung quy cũng là cái giúp nó thì có lợi gì, nó tạo ra được bao nhiêu đó. Alright? Any other questions? Internet is very quiet today. There's another question. Oh, speaking of the wolf. Yes. Can a Buddhist lose his or her substance? Can a Buddhist lose their substance? A Buddhist. Can a Buddhist lose the Buddhist substance? Người Phật tử có mất cái thể của Phật tử không? Of course they can, because you renounce it. Okay? You renounce it. Mất chứ. You renounce it or you violate precepts. Quý vị bỏ cái Phật giáo, hoặc quý vị vi phạm cái giới. Okay? You lose your precept substance. Okay? For the Buddhist substance, you lose it when you renounce it. Cái giới thể quý vị mất khi mà phạm giới, còn cái Phật tử thể đó thì quý vị mất khi mà quý vị từ bỏ cái Phật giáo. Okay? So for example, if you become a Buddhist, you see the Buddhist substance, okay? From the refuge ceremony, you receive some kind of Buddhist substance. Even though after that you go crazy and go and kill people, you still have the Buddhist substance. Not that we advocate you do that. Okay? Okay, now, so the doubly complete. So we talk about blessings already. What about virtue? The other side. So the Buddha is replete with blessings. There's no blessings he does not have. Thành ra Đức Phật là cái người nó hoàn toàn viên mãn về cái phước báo. Okay? And then on the other side, he's replete with virtue. Cái phần kia là đức, viên mãn về đức. Okay? What does it mean? Replete with virtue. That's virtue. Đức là gì? Thưa Thầy, đức có phải là giữ ngũ giới?
Virtue is to keep the 5 precepts. Yeah. What else? What is virtue? Free of hindrances. Free of hindrances. Free hindrances. Đức là không có gì cản trở. Okay. What's virtue? What's virtue? What's wrong with you? You just all sit there staring at me and say, Master, I leave it up to you. You give us the answer, okay? I'm too tired up, you know. Nói em lười đến đụng lười vậy, sợ hỏi Đức là gì, cứ ngồi đó thừa ra như là cục thịt vậy đó. Yes, Red. 喂，Master，德是忘我的利益众生。Forget yourself and benefit living beings. Okay, okay. What else? What's virtue? Orange. Master, is it wholesome characteristics? Like being truthful? Truthful? Honest? Honest? Wholesome? Wholesome? Stuff like that? Stuff like that? All the good stuff? Okay, so what's virtue? Yes, Billy. Give him a microphone, please. Not that Billy, the other Billy. He doesn't know the Billies. The 10 good deeds? The 10 good deeds? Yes, 10 good deeds. What's virtue then? Red. Is that good merit, being a good person, like personality traits? Personality traits? Kind of like if you, you know, it's like more moral standards, kind of, you know. Okay, more standard as you know. Okay, fine. Internet. Natural good qualities of our true nature. Natural good quality, our true nature. It sounds like some kind of chicken stuff. Yes? Without faults. I'm sorry? Without faults. Without faults. Okay. All those things. Yes? Orange. Some sort of behavior that is not visible, good behavior and morals that are not visible to others, but they're somehow doing some good to others. Yeah, okay. Invisible behavior, that's very good. Okay. Green in the back? No? Yes. In the back there, back row. Master，我认为德是顺应道和自然。顺应道和自然。Okay. Let's see if the Shanghai people can translate that. 顺应道德自然。She says it's matching the way and the nature. 顺应 You haven't translated 顺应 相应 I don't know. So it's match the nature of the self and the Taoism, not Taoism, I think Dao, I don't know. Dao, Yeah. The way. Yeah. Okay. Virtue, you're all correct. You all know virtue. Why do you have to talk about it? Huh? So it's my fault now? Okay, now we even. Okay. One.
Okay, are you satisfied? I'm not petty. Okay, virtue, you know what virtue already? And the answer is, you know. What's taking you so long? My answer will be, you know. Cái đức là ai cũng biết rồi, cái vị cứ đòi nói, you're correct. Oh, your answer is correct. You know this? Yes, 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 yeah. You know? Yes. Internet. The 6 parameters? You know? So that's my definition of virtue. You know? Okay. Thành ra cái định nghĩa của đức là em biết rồi mà. All right? We all know what virtue is. Màu xanh, green. Phật, mình sống về một tiếng đạo đức rất là khó. 100 người đó, chỉ có vài ba người sống tạo được cái đức thôi, chứ ít có người ta tạo được. She says virtue is a very difficult thing to create. Virtue, of 100 people, maybe 2 or 3 will be able to be virtuous. And the answer is, you know. Đúng rồi. This is, we have to, Venerable Sangha, we have to start creating and accumulating a new Buddhist dictionary, because these Chinese are too slow, too verbose. Thành thầy đề nghị mình bắt đầu mình làm cái từ điển Phật học mới đi. Tại cái Phật học, cái từ điển Phật học cũ nó rườm rà, nó dài dòng quá. Too wordy. All right. So you know what virtue is. All right. And the proper. What was the question again? The proper and the pure. What's the difference between the proper and the pure, right? Hồi nãy có câu hỏi là cái chánh với lại cái tình là chỗ nào? Take refuge to the proper. Mình quy y với cái chánh. What is taking refuge to the proper? Yes. Can we go back to virtue just for 1 second, Master? Absolutely. Okay. I think... enlighten us. What's virtue? I looked the definition up in English. Yes. And it's an important distinction that virtue is behavior. Merit is a result of behavior. So to be virtuous is to do good deeds. To have merit is the result of that deed. So virtue is the cause, merit is the effect. You know. Any other comments? Okay. Thank you, everyone, for your beautiful definition of virtue. Okay. The proper, take refuge, the proper, the honored, that is apart from desire. Quy y với cái chánh, với cái tôn, và nó lìa ly dục. Okay. When you take refuge, you want to take refuge with a proper teacher. Quy với một ông thầy chánh. Do not take refuge with the deviant teacher. Đừng có nên quy với người thầy tà. Is that clear? Right, Jim?
You got it, right? It's a proper teacher that you take refuge with. The honored one, cái người tôn sùng. The honored one is the Buddha. The most honored one throughout this universe, bar none, is the Buddha. Trong cái vũ trụ này, cái tôn quý nhất là Phật. Không ai tôn quý hơn nữa. You go anywhere in this world, you ask anyone in this universe, you ask anyone, who's the most honored one? They all will come back to you, the Buddha. Or it could be, what's Korean? What's Korean for Buddha? Huh? Butsunim. Okay. Phổ. Phật. Bụt. They have different names, it's still the same points, it's the same person. Okay? Buddha. Honored. That is apart from desire và lia dục. Meaning that desire, what kind of desire are we talking about? Lia dục. Apart from what desire? Yes, Joseph. Oh no, they're playing over there. What desire? Huh? What? Just kidding. Sexual desire? Okay. What's so funny about it? Cái dâm dục. Yes, Orange. Apart from self-benefit. Desire to self-benefit? That's right. All kind of desires are to benefit yourself, to indulge yourself. Những cái tham dục là để mình tự thỏa mãn lấy. Okay? It's you take refuge with something that is not selfish. Okay? Mình quy y với cái mà không tự tư lợi. They benefit themselves. Okay? Take refuge with the pure, the honored among the multitudes. Quy với cái tình. Okay? What is the pure? What is pure? Anyone knows what pure is? Is there a thoroughbred? Phải ngựa quý không? No, I guess not. What is a pure? Yes, what is pure? Absence of the three poisons. Absent of the three poisons, không có tam độc. Okay, what is pure? Yes? Take away and there is not less, add to it and there is not more. Take away is nothing less, add to it is nothing more. Is that pure? Look like a full cup of tea to me. Yes? Orange. It's no marks. No marks, không có tướng. What is pure? Pure here refers to the monks and nuns, the Sangha, who is pure with the precepts. Cái tình này nói về cái người tăng, người ni mà giữ giới thanh tịnh. They keep precepts purely. Why is it important to you? In this context, it means these monks and nuns who are pure, who are able to successfully maintain the rules of morality for the monks and nuns. Cái tình này nói chỉ về những cái người tăng ni mà họ có thể giữ giới một cách thanh tịnh.
Okay? Purely maintenance of the precepts, of the Sanghas. Là có thể giữ giới một cách thanh tịnh. Why is it important to you? Tại sao như vậy? Why? Why do you want to take refuge with those people? Tại sao mình quy với người đó làm gì? Red. Dạ thì khi mình quy im được cái giới thể thanh tịnh của người tăng ni đó. So? Blue. They can restore your precept substance if you repent. Restore precept. See, this engineer is what's in it for me? Good thinking. Very good. I don't know. No one ever asked me that before. Yes. Is it red or blue? Orange. Well, why would you take refuge with anybody else? You can take refuge with the impure? Would you take refuge with the impure, sir? No, what I'm saying, but there's no reason why you would want to take refuge with the impure. So you should probably take refuge with the pure. Well, it's just that I'm impure, you don't know, that's all. Nó nói là thanh tịnh, nó nói lỡ mà quý vị cư y mà là thầy không thanh tịnh sao bây giờ? Yes, Billy, back there. He's still looking for Billy. There's 2 Billys here today. I think we took refuge because we impure. We cleared up our mind. That's why we took refuge. We have made up everything. That we drop everything, which is even you drop your family and everything. That's why you take refuge. Why would you want to take refuge to the pure? Tại sao mình quy với người thanh tịnh làm cái gì? Hey Koreans, why do you take refuge to the pure? Người Đà Hàn hỏi tại sao quy với người thanh tịnh làm gì? Why? Huh? Wait a minute. How long have you been a nun? How many 3 refuges have you transmitted so far in your career? Mom? Đã làm bao nhiêu lễ quy y rồi, tam quy y rồi? How many? More than 10? and they don't know why they have to take refuge with the pure. Mình làm biết bao nhiêu lễ tam quy y mà không biết tại sao mình phải quy y với người tịnh. Why? Why? Sun, green. Mình quy y được một người mà đủ đức độ đó thì mình được thanh tịnh đó thầy. Master disciple, đệ tử Ngài Tiến Hóa có khác. Remember, when you take refuge, a precept substance is given to you from the master to you. So if the master is impure, what are you getting? Lots of impurities. Okay? Ông thầy mà không thanh tịnh mà truyền cái y cho quý vị là quý vị bất tịnh dễ sợ lắm. Okay? And that's why you want to take refuge with the pure. Thành ra cái gì phải nên quy với người thanh tịnh. Yeah. When you go to the 3 refuge ceremony, the masters, the precept master transmits to you his precept substance. Khi mà quý vị làm tam quy đó thì cái người giáo thọ đó, cái người mà giới sư đó, người ta truyền cái vị giới thể.
Okay, so for example, tên ví dụ, that's why, for example, in the Vinaya, trong cái giới luật, okay, there's in the rules, the text that spells out all the rules of morality in Buddhism for the Sangha. Thì trong cái luật tạng, it says that if you are shave your head, you live a home life. After 60, you cannot receive the precept substance anymore. Thì sau khi 60 tuổi mà quý vị xuất gia đó, thì quý vị không nhận được giới thể được nữa. That's based on the Vinaya, the rules of morality in Buddhism. Theo cái luật của giới luật á, thì nói rằng giới luật nói rằng quý vị sau 60 tuổi mà quý vị xuất gia đó là quý vị không còn nhận được giới thể nữa. The master, you go through the ceremony, and when the time comes for the master to transmit to you the precepts, you cannot receive it. Thì cái giới luật nói là quý vị nhận không được. So how old are you, by the way? Quý vị ai gần 60? Anyone close to 60? Just you? You're over 60? It's even worse. Okay? That's the problem. Except, trừ phi, except that there's some monks like my master, he can transmit the precept substance to you. It doesn't matter what age you have. Ngược lại, những người sư như Ngài Tiên Hóa đó, có cái cách để mà truyền giới thể cho quý vị mà không cần biết cái vị lớn bao nhiêu tuổi. Those monks are different. Mấy cái người đó họ khác. There aren't many monks like that. Không bao nhiêu người xung quanh được như vậy. Okay. That's why his disciples now still do the transmission on his behalf. And that's one of the reasons they do that. Okay. Thành bởi đệ tử Ngài Tiên Hóa xuất gia, Ngài Tiên Hóa vẫn truyền, tức là thế mặt Ngài Tiên Hóa truyền giới thể. So they are taking advantage of their teachers. Okay. When they do that, then the people can receive the substance. However, they no longer do that. I don't think they allow old people to receive, to live the home life anymore, because the Vinaya is against Vinaya rules. Đều thường sau 60 tuổi xuất gia không được nữa, không nên xuất gia nữa, không thể nào thọ được cụ túc giới. They can no longer receive the full precepts of a monk or a nun. Sau 60 tuổi không còn thọ được cụ túc giới nữa, hết rồi. Okay? So those you are thinking of living a home life, better hurry. Mấy cái người mà già rồi đó, mà muốn cạo đầu đó, lo cạo đầu thôi, bữa nào trễ quá là ráng mà chịu. Or for those you over 60 already, doesn't matter anymore. Go and break precepts. Bây giờ già rồi, bây giờ trễ quá thôi, đi bầm lơ đi. Go and create all kinds of offenses, and then pray to God, you go to the Pure Land. Okay, so that's why you want to take refuge to the pure. They're honored among the multitude. Và cái chúng trung tôn, meaning that if you put a monk, a nun among the others, okay, then they are the most honored one. Có nghĩa rằng là quý vị để một cái người tăng, người ni, okay, trong một cái đại chúng đó, thì họ là người được kính trọng nhất. Meaning they are the Sanghas are the highest levels in the hierarchy. Thành ra cái trong cái đại chúng đó, cái người tăng ni là cái người mà địa vị cao nhất. Meaning that even the kings and the emperors cannot surpass the level of a monks and nuns. Dạng như ngài tổng thống, ngài hoàng đế không thể nào hơn người tăng, người đi được. Okay? At best, but never above. That's why
That's the true hierarchy in the universe. Đây là cái giai cấp trong cái vũ trụ mình. It's not about our world, it's throughout the universe. Tất cả cái vũ trụ này nó đều như vậy. If you become fully ordained, then mình khi mà xuất gia mà thọ cụ túc giới rồi là cái địa vị vai vế rất là cao. One of the highest. Okay? It's the noble amongst the nobles. Đây là cái gọi cao quý của trong cái cao quý. Alright? Meaning that the monks and nuns have a very high standard they need to uphold. Nói cách khác là cái người tăng ni đó có một cái cái tiêu chuẩn rất là cao, họ phải giữ. Okay? You make sure you become more pure, become more honored among the multitudes, because among them there'll be another one who will be better in certain things. You still want to make sure you improve. Okay? Nói cách khác là cái người tăng ni phải tiếp tục tiến bộ để luôn luôn vào cái đại chúng nào mình phải hơn người ta. Đó là cái bổn phận người tăng ni. This is the role of the Sangha. Is we go into multitude, they need to do things to earn the respect and the reverence of the multitudes. Okay? It's an earned process. It's not by default. Cái này là tại vì mình